Đây là hình ảnh một khu dân cư ở ngoại ô thủ đô Washington DC vào thời điểm này. Cả khu phố đã được nhuộm màu rực rỡ và lãng mạn của cây lá dịp cuối thu. Chút nắng nhẹ trong thời tiết xe xe lạnh càng khiến cho quang cảnh thêm phần hấp dẫn. Những chậu cúc đủ màu đã nở đầy bông trên những bậc thềm nhà. Những hình ảnh ma quỷ của ngày lễ Halloween cùng những chú bù nhìn rơm cũng đã được các gia đình kỳ công trang trí trước cửa. Hôm nay anh Võ Hoàng Phong cùng gia đình lại đi ngắm lá vàng theo thói quen hàng năm. Ở vùng này mà mình không có đi lên Blue Ridge Mountain để mà ngắm lá vàng thì là một thiếu sót rất là to lớn, cho nên thứ nhất là phải đi ngắm lá vàng ở trên Blue Ridge Mountain. Thứ hai là mình phải đi hái hái táo, hái apple. À, cái đó là những cái activity hàng năm trong cái mùa này là mình phải làm ở Virginia là phải làm những cái đó. Còn đây là hình ảnh tấp nập tại những nông trại trồng táo mỗi dịp cuối tuần lúc này ở ngoại ô thủ đô nước Mỹ. Các gia đình tới đây là để vừa đi chơi, ngắm cảnh, tận hưởng thời tiết mùa thu, vừa tìm mua một số nông sản tươi như các loại táo, mật ong hay một số loại bánh táo được sản xuất tại chỗ. Táo chín chịu nặng trên cành mà ngay cả trẻ em cũng với tới để hái. Bầu không khí trong lành cùng vẻ đẹp thiên nhiên rất thích hợp cho các hoạt động ngoài trời. Đối với anh Phong thì dù nay con cái đã lớn và không còn đi hải táo cùng cha mẹ, nhưng anh vẫn có lý do để thăm thú các công viên lá vàng và nông trại ngoại ô vào thời điểm này. À, với cá nhân của mình thì uh, cái uh, cái mùa này là cái mùa đẹp nhất trong năm. Đối với mình là cái mùa thu là cái mùa rất là gợi cảm, rất là tình tứ. Những người bận rộn không có thời gian đi dã ngoại, đi tham quan các nông trại hay các khu công viên rộng lớn thì có thể tìm tới các khu công viên nhỏ hơn, vốn được quy hoạch dày đặc xung quanh các khu dân cư để tận hưởng nắng vàng hay nhìn ngắm lá đỏ giữa mùa thu tuyệt sắc của vùng Đông Bắc Hoa Kỳ. Thậm chí những ai không muốn bước chân ra khỏi nhà thì cũng có thể thưởng thức một ly trà chiều phía sau sân vườn trong nét đẹp êm ả của mùa thu ở khu vực thủ đô nước Mỹ.